Anh là ai vậy? Cô nhạy cảm quá rồi. Thật ra cô và tôi đang cùng một chuyến thuyền á. Lệnh. Anh có hiểu cho người khác hay không mà bắt người khác hiểu anh? Nếu mà vì những chuyện không đâu mà ảnh hưởng tới công việc thì người rời khỏi khoa ngoại nhi không chỉ là Phạm Hoàng Nam mà còn là cô nữa. Giao. Mạnh ra Mạnh. Cậu có biết hôm nay cậu đã làm cái gì không hả? Anh Quang. Kiên, em đang làm gì ở đây vậy? Kiên. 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 Wow. Bướm. Bé Đạt vẽ bướm rất là đẹp. Đạt muốn sau này trở thành nhà côn trùng học. Nam, chị nói nghe nè. Người hiểu rõ tình trạng của bệnh nhân đang phẫu thuật đó chính là bác sĩ mổ chính trước đó. Cho dù có tình huống khẩn cấp thì cũng không thay đổi bác sĩ phẫu thuật được, vì nó rất nguy hiểm. Vì họ không hiểu được tình trạng của bệnh nhân. Và đó là lý do tại sao anh Hoàng chờ chuyển khoa đến mổ chính. Em có hiểu không? Với lại còn một điều này nữa. Khả năng tập trung là điều bắt buộc của một bác sĩ phẫu thuật. Còn em thì làm rối lên. Chưa kể, em còn vi phạm quy chế phòng mổ nữa. Hôm nay tất cả mọi người đều không vui vì em. Cái sai là của em. Em cố gắng mà hiểu đi. Alo. Được rồi, tôi sẽ đến ngay. Ở đây chờ chị đó. Không có được đi đâu á. Do con quá kích động nên con xin lỗi thầy. Nam mới chính là người bị kích động vì tình trạng của bệnh nhân. Cậu ta không kiểm soát nổi cảm xúc của mình. Thầy mới là người xin lỗi con nè. Tại sao thầy phải xin lỗi? Do con quá tức giận về hành động của Nam và những gì xảy ra trong ca mổ của bé Đạt. Con mới là người phải xin lỗi, vì con không thể nào chịu được sự vô trách nhiệm và thái độ đó của cậu ta. Qua việc này, bệnh viện phải làm rõ trách nhiệm của từng khâu, ngay cả việc nhập thuốc và sử dụng khi chưa được phê duyệt.
Nhưng thầy nghĩ con đang hiểu lầm Nam. Con nên biết rằng Nam bị đánh nhưng vẫn cười là vì chứng tự kỷ của cậu ta. Cậu ta luôn có những biểu hiện ngược với sự hoảng loạn từ bên trong. Ngay từ nhỏ, Nam đã bị đánh đập nhiều lần. Bị đánh nhưng vẫn cười. Ổn rồi Đạt ơi. Em làm tốt lắm. Tình hình con tôi sao bác sĩ? Bé Đạt hiện tại đang tốt dần và đang nằm hồi sức. Cảm ơn bác sĩ. Chị đã cứu sống con tôi. Em đang làm đúng vai trò của một người bác sĩ. Đó chính là giúp đỡ bệnh nhân khỏe mạnh hơn. Cảm ơn bác sĩ nhiều lắm. Lại không ăn, chỉ uống sữa thôi. Nè, ăn đi. Em không ăn đâu. Tại sao? Tại vì em không thích ăn thôi. Chị biết á, là bây giờ tâm trạng em không được tốt. Nhưng mà giờ buồn thì buồn cũng phải ăn chứ. Ăn để sống, để làm việc như người ta. Kìa, thấy không? Thở cái gì? Cứ ăn đi, nhanh lên. Ăn còn để sống, nhanh lên. Ăn đi rồi uống sữa. To ra. Ăn đi, tí nữa uống sữa. Ngon. Lì. Này. Nhanh lên. Một cái. Chỉ vì một kẻ ngớ ngẩn mà cậu phải khổ sở như vậy sao? Tôi đã cố phản đối, không cho cậu ta vào. Bây giờ cậu thấm chưa? Cậu làm việc ở khoa tôi có phải tốt hơn không? Tại sao phải ở khoa ngoại nhi cho mệt vậy? Tôi thấy không có gì là khổ sở cả. Là một người bác sĩ đặt cái tâm vào bệnh nhân và chữa trị cho họ, thì dù ở khoa nào cũng vậy thôi. Nhưng mà khoa ngoại nhi của các cậu có quá nhiều chuyện phức tạp. Nhất là cô Trà My xinh đẹp đó. Cô Trà My thì có liên quan gì hả bác sĩ Giang? Cậu quan liêu hay là muốn bênh vực cho cô ta? Tính cô ta như thế nào cậu là người hiểu rõ nhất. Khoa gan mật của chúng tôi có một bệnh nhi mắc phải u nguyên bào gan. Cách đây 2 ngày, vì muốn đưa bệnh nhân về khoa ngoại nhi mà cô ta đã làm lớn chuyện. Trường hợp của bệnh nhi này thì phẫu thuật bên khoa ngoại nhi là chuẩn xác nhất. Bộ tính cướp bệnh nhân của nhau sao? Đồng nghiệp với nhau, tại sao lại có tư duy ấy được? Không có chuyện giành giật bệnh nhân ở đây. Bên nào phù hợp hơn thì bên đó điều trị. Mới chỉ là một trưởng nhóm ngoại trú mà đã ngang ngược như vậy rồi. Nhưng mà tôi nghĩ có thể không phải là ý của cô ta. Trưởng khoa Mạnh thì sao nhãn, không quan tâm đến chuyện của bệnh viện. Hay đây là ý của bác sĩ Hoàng? Tôi nghĩ là bác sĩ Giang hơi xúc phạm tôi rồi đó. Chuyện của khoa ngoại nhi nội bộ chúng tôi tự giải quyết được. Không phải ai muốn làm gì trước mặt tôi là làm. Tốt, cần phải giữ kỷ cương, nhưng mà đừng quá khắt khe với trưởng khoa Mạnh. Dù sao cũng là đồng môn đồng khóa của tôi. Chí ít trước mặt cũng phải nể mũi. Anh còn muốn có lần sau nữa hả? Cái việc mà anh tự ý đưa bệnh nhân vô phòng mổ là vi phạm quy chế. Anh sẽ bị kỷ luật đó. Thì kỷ luật thì kỷ luật. Kỷ luật thì tôi chịu chứ có làm sao đâu. Nay nói chuyện như giang hồ ha. Nè, nhẹ là chỉ bị trừ lương thưởng thôi,
Còn nặng là anh bị đuổi việc á, biết không? Bây giờ tôi không làm ở bệnh viện nữa thì tôi làm ở bến xe cũng được vậy. Cái điều quan trọng nhất là cứu được mạng sống của bé Đạt. Tôi thấy vậy là tôi vui rồi. Ngoài ra tôi không quan tâm chuyện gì hết á. Tôi biết là anh có cái ý tốt, có cái lòng tốt. Nhưng mà cái chuyện gì cũng phải có quy định, cũng phải làm đúng theo cái quy trình. Anh tự ý làm như vậy đâu có được. Thì đó giờ tôi là người như vậy á. Tôi thích đốt cháy giai đoạn lắm. Tôi thích vượt rào lắm, được chưa? Tôi thất vọng anh quá. Cái gì vậy? Mấy cô làm gì ở đây vậy? Ủa, còn mấy đứa nhỏ nữa. Sao không cho nó về phòng nghỉ ngơi, đi ra đây làm gì? Dạ Em vô lại. Đứa nào xấu vậy? Nhiều chuyện. Tôi sẽ tìm cách làm khác. Những cách làm không hiệu quả trước đây tôi sẽ giải thích cho anh sau. Yên tâm đi, việc lớn sẽ thành mà. Vào đi. Tôi qua đây đưa anh đề án nhân sự. Mời cô ngồi. Chủ tịch không thông qua à? Sao anh biết? Đơn giản thôi. Nếu thông qua rồi cô sẽ không gặp tôi, đúng không nè? Thật sự anh là ai vậy? Cô nhạy cảm quá rồi. Thật ra cô và tôi đang cùng một chuyến thuyền á. Nhiều khi tôi không hiểu tại sao một người thông minh như anh lại chọn bệnh viện Hạnh Phúc. Bởi vì Hạnh Phúc là một bệnh viện có uy tín và có vị trí trong hệ thống y tế của nước ta. Phục vụ cho Hạnh Phúc là vinh dự đối với tôi. Tôi không tin. Không lẽ Hạnh Phúc lại hấp dẫn với anh đến vậy hả? Không những hấp dẫn mà còn lôi cuốn. Nói chuyện với chủ tịch tương lai của Hạnh Phúc thú vị thật. Anh nói gì kỳ vậy? Dù sao chủ tịch Yến bây giờ vẫn là mẹ của tôi. Anh nói gì vậy chẳng khác nào chia rẽ gia đình tôi. Tôi xin lỗi. Lẽ ra tôi không nên nói những chuyện xảy ra ở thời tương lai. Lần đầu tiên em thấy tiến sĩ Hoàng căng thẳng vậy luôn á. Tôi quá mệt mỏi rồi. Tôi cần truyền máu về nước biển. Huyết áp tôi chắc đang 90-60. Ai đó bơm cho tôi tí đường đi, làm ơn. Đây, ngày 5 lần, lần 2 hộp. Ủa Nam, sao không vô? Đứng đây như vậy? Chắc vẫn nhớ lệnh của phó khoa, không xuất hiện ở văn phòng. Cậu thôi đi. Ai nói là Nam không được xuất hiện văn phòng? Hả? Là tôi, Phạm Hoàng Nam, vô đây. Kể từ ngày hôm nay, hết giờ làm việc, cậu về nhà đi. Đừng có trực ở bệnh viện nữa. Anh nói vậy là sao? Bác sĩ nội trú sao về được? Em phải ở lại bệnh viện. Em muốn vừa học và vừa chăm sóc bệnh nhân. Không ai cần cậu quan tâm cả. Tôi không muốn nhắc lại nhiều lần. Dạ. Cô ngồi đi. Cô không có việc gì để làm hay sao mà đến khoa của bác sĩ Giang để gây chuyện? Đó là công việc. Việc chuyển khoa của bệnh nhân là cần thiết. Tôi cấm cô từ bây giờ không được đụng đến bệnh nhân của khoa gan mật tụy. Đây là lệnh. Lệnh. Anh có hiểu cho người khác hay không mà bắt người khác hiểu anh? Anh bắt Nam im, bắt Nam không được làm chức phận của một người bác sĩ thực tập. Tại sao lại như vậy? Vì cậu ta không xứng đáng.
Tôi hiểu những gì anh làm với Nam, và tôi coi đó là điều dạy dỗ cần thiết. Nhưng hình phạt này không công bằng. Dù thế nào đi nữa, chúng ta không thể phủ nhận được năng lực phán đoán của Nam. Tôi không phủ nhận. Cũng chính tài năng này mà gây ra chuyện. Kiến thức y học, khả năng chẩn đoán, cậu ta có tài năng thiên bẩm khiến mọi người phải kinh ngạc. Cậu ta giỏi hơn cô rất nhiều, thậm chí còn giỏi hơn cả tôi. Nhưng mà việc cậu ta làm chỉ chữa trị cho bệnh nhân. Điều đó không hề sai. Không sai. Nhưng mà những gì cậu ta làm, nó không thông qua việc chẩn đoán, mà là phản ứng của máy móc. Với tôi, Phạm Hoàng Nam chỉ là một con robot, phải thi hành nhiệm vụ chữa trị cho bệnh nhân mà không có điều kiện. Anh nói hơi quá rồi đó. Nam là một người tình cảm. Tôi không hề nhắc đến chuyện tình cảm. Vấn đề ở đây là điều kiện cần của một người bác sĩ. Phạm Hoàng Nam không có điều đó. Hội chứng bác học, tài năng thiên bẩm, đó chỉ là tác dụng phụ của dị tật não bộ, một hình thức của chứng tự kỷ. Tôi nói lại một lần nữa, Nam không phải là một con robot, mà chỉ là Nam đang khó khăn trong việc biểu đạt trạng thái của mình bằng ngôn ngữ mà thôi. Đó không phải là vấn đề. Trong trường hợp căng thẳng, cậu ta bộc lộ trạng thái bất an, những cách ứng xử như một học sinh tiểu học. Sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện thôi. Dù gì thì Nam cũng cần có thời gian, và cần sự giúp đỡ của mọi người, và nhất là anh. Tại sao anh lại từ chối? Bác sĩ My, điều cô nên làm bây giờ là chữa trị cho bệnh nhân, chứ không phải là Phạm Hoàng Nam. Nếu mà vì những chuyện không đâu mà ảnh hưởng tới công việc, thì người rời khỏi khoa ngoại nhi không chỉ là Phạm Hoàng Nam, mà còn là cô nữa. Ê, gì vậy? Đau tim hả? Kêu bác sĩ nha. Bác sĩ không cứu được đâu. Vậy kêu điều dưỡng nha. Điều dưỡng thì cứu được. Tào lao, đi lẹ đi ông nội. Làm việc nữa. Lẹ đi ông nội, tào lao quá. Đi nhanh chị. Hai ông bảo vệ mới của bệnh viện mình hả? Trời ơi, gì mà đứng nhìn chỉ nãy giờ luôn á. Giống nhìn chị á. Mà nhắc mới nhớ nha, sao dạo gần đây bệnh viện tuyển toàn mấy người làm sao á. À đúng rồi, chị biết vụ bác sĩ lớp không? Bác sĩ lớp mắc bệnh tự kỷ á chị. Em không tin là bệnh viện mình có thể tuyển một người như vậy vô làm việc luôn á. Còn ông cháu cha phải không? Nghe đâu là giám đốc Phúc đưa vô đó. Ôi Ê mà em nói chị nghe nè, không có bác sĩ tự kỷ nào mà chịu nổi bác sĩ Hoàng đâu chị ơi. Đồn nha, ổng quậy quanh cái phòng ngủ dưới luôn. Thiệt luôn hả? Cái chuyện đó đâu cái chấp nhận được đâu. Thôi Đúng là không chấp nhận được. Đúng. Không chấp nhận được cái sự nhiều chuyện của hai bà. Chuyện mình thì mình làm đi, người ta bị gì thấy kệ người ta. Trời trời. Em tưởng cùng phe. Nói chung phe. Ủa Minh Hà, cụ qua khôi của khoa ngoại nhi. Rất tiếc là phải gặp con ở đây thêm lần nữa. Ủa bộ chứ không vui gặp con hả? Vui, nhưng mà chú không khuyến khích. Thì vậy đó, khó khăn lắm con mới được đến trường. Nhưng vì tái phát bệnh cho nên là con phải nhập viện. Thật sự con cũng đâu có muốn đâu. Thôi, cố lên. Cố lên, cố lên. Ê chị, kìa bác sĩ lớp đó. Ê chị, bác sĩ lớp đó. Trời ơi, nhưng mà nhìn đâu có giống là bị. Nhìn thấy sợ liền không? Mà cậu cũng được trai ngon mà sống rồi, nhưng mà nhìn ghê. Ủa anh đó là ai vậy chú Minh? À, người bác sĩ đó đó hả? Là bác sĩ Phạm Hoàng Nam. Tên thân mật là bác sĩ lớp.
là một vị bác sĩ theo chú là khá là thú vị. Bé trai ơi, em có sống vội vã như thế này hả bé trai? Đợi chị với, mệt quá. Thật ra do mình hoạt động quá sức thôi. Thôi bây giờ theo chị nha, là em có tạm thời về cái giờ hành chính đi, xong rồi cố gắng phấn đấu để khôi phục lại vị trí, cho nên là đừng buồn nữa. Đúng rồi, phải cần nạp năng lượng, cho nên đi mua mì tôm và sữa. Ê bé, chờ chị đã. Em ở trong trại trẻ mồ côi, được uống sữa và ăn mì tôm. Lúc đó em cảm thấy rất hạnh phúc rồi. Thế thì hôm nay thay đổi nha. Dạ. Có một cái này chị muốn hỏi. Là cái hôm qua chị xỉn xong rồi chị xông vô phòng của em á, sao lúc đó em không cản chị lại? Lúc đó em rất bất ngờ. Chị giống như là xác sống vậy đó. Nhìn chị rất là ghê. Ghê hả? Còn cái nữa là cái lúc mà chị cởi đồ á, lúc đó em đứng đâu? Em đứng trong nhà vệ sinh, chị quăng cái quần vô mặt em. Hả? Rồi chị đi ngủ. Lúc đó nhìn chị rất là xinh. Em biết cắt cái này không? Cắt đường dài ra, cẩn thận nha. Dạ. Lúc nãy đi siêu thị chị quên mua mắm với ớt rồi. Bây giờ em chạy ra siêu thị mua giùm chị nha. Mắm với ớt? Mắm với ớt. Dạ, dạ. Việc mà giám đốc từ chức chỉ là trong nay mai thôi. Nhưng thử hỏi trong thời gian qua cậu đã làm gì chứ? Toàn là những chuyện tự đóng cửa đốt nhà đó. Chỉ có một ca phẫu thuật đơn giản thôi mà, vậy mà cậu vẫn tắc trách. Chưa kể là thuốc chưa được phép sử dụng đi. Nó thật sự chỉ là một tai nạn thôi. Tai nạn à? Tai nạn chỉ dành cho những sự hèn nhát và dốt nát nữa đó. Anh Khang à, những chuyện phức tạp mà cậu Mạnh gây ra, tôi nghĩ anh phải ra tay rồi đó. Tôi đang tìm cách, nhưng mà tôi chỉ sợ vì Dương Phúc không bỏ qua chuyện này. Nó là cơ hội quá lớn. Giờ này anh nghĩ cái gì vậy? Ngoài việc nhớ em ra. Bệnh viện, bệnh nhân, những ca phẫu thuật, vậy đó. Hay là một người nào khác? Nói theo góc độ y học thì anh đang trong trạng thái đóng kín. Nếu mà muốn phá vỡ tình huống này thì anh cần có người nào đó tác động. Chẳng hạn như một người phụ nữ. Em đang nói gì vậy Dung? Em nói đúng mà. Nhưng tất nhiên chỉ là một chút thôi. Vì em không phải là người dễ dàng từ bỏ những thứ mà mình muốn. Anh nghĩ em cũng làm việc trong bệnh viện. Em sẽ hiểu rõ được tâm lý và những khó khăn của một người bác sĩ. Cái anh cần ở em là sự thông cảm và chia sẻ, chứ không phải là hoài nghi và thách đố anh như vậy, Dung. Ồ, Nico. Lâu quá không thấy hai người đến đây nhỉ? Dạo này nhiều ca mổ quá nên hơi bận. That's on me. Anh Hoàng á, Thank em you. chỉ quan tâm tới chuyện của bệnh viện thôi. Thôi đi. Ôi, tôi xin lỗi nhá. Chúc hai người một buổi tối thật là vui vẻ và ngon miệng. Cảm ơn anh.
Về rồi à? Để đó đi chị là. Ở đâu rồi? Cái gì vậy? Em tìm cái gì? Khoan đã. Chị. Cái gì? Chị có thấy con dao của em ở đây không? Con dao gì chị đâu có thấy đâu. Con dao nhỏ nhỏ màu xanh lá cây á. Hồi nãy trên bàn toàn rác thôi, chị gom chị giục rồi. Chị giục? Nam! Nam! Cái gì vậy? Ê! Vô! Chị bỏ ở đâu vậy? Đây! Nhưng mà không có, hồi nãy chị chọn không có cái đó. Chị đã nói là không có mà Dương. Cái này á hả? Thôi chị xin lỗi. Chị không biết là cái này quan trọng với em. Với lại lúc nãy chị dọn là không có thiệt. Sau này chị đừng có đụng với đồ của em nữa. Cũng đừng có nấu ăn cho em. Em sang mì tôm với uống sữa suốt đời cũng được. Em... Nam! Nam! Thì người rời khỏi khoa ngoại nhi không chỉ là Phạm Hoàng Nam, mà còn là cô nữa. Alo, đây là điện thoại của bác sĩ Trà My. Sao cậu lại nghe điện thoại của cô My? Anh chờ một chút. Của chị nè. Alo? Khuya rồi mà cô vẫn còn làm bảo mẫu cho Phạm Hoàng Nam à? Không phải. Mà có chuyện gì không? Tôi chỉ muốn nhắc cô sáng ngày mai nhớ kiểm tra máu đông cho bé Chi. Tôi biết rồi. Anh Sơn à, anh có biết không, hôm nay là ngày đầu tiên mà em đi làm ở bệnh viện. Có nhiều chuyện em muốn kể cho anh nghe lắm. Em đã nhìn thấy bức vẽ bươm bướm rất đẹp của bé Đạt, và ước mơ của em ấy là trở thành một nhà côn trùng học. Các bác sĩ của khoa ngoại nhi đã phẫu thuật kịp để trả ước mơ lại cho em ấy. Anh Sơn có tin không, sau này Đạt sẽ trở thành một nhà côn trùng học, và em trai của anh sẽ trở thành một bác sĩ phẫu thuật. Em sẽ chữa bệnh cho mẹ và cho anh nữa. Nam, chị xin lỗi, thật sự là chị không biết thiệt mà. Mà nếu cái đó quan trọng với em thì chắc chắn là người yêu đúng không? Mối tình đầu với gì. Nói chị đi chứ không nói ai nghe đâu. Nam. Nam. Chị... Nam, đến khu NICU. Dạ. Khờ vậy mà cũng thù dai thấy ghê á. Anh nên suy nghĩ kỹ lại đi. Trách nhiệm phẫu thuật với ca mổ bệnh nhân Đạt á, chuyện tế nhị, nó sẽ ảnh hưởng tới uy tín của bệnh viện. Còn chuyện sử dụng thuốc chưa được cấp phép là liên quan tới chuyện anh Huy nhập thuốc. Nếu không quy kết trách nhiệm cụ thể sẽ rất là vô lý, ảnh hưởng đến lương tâm trách nhiệm nghề nghiệp, không những chỉ của riêng tôi. Em biết chứ. Nhưng mà nếu anh cứ làm lớn chuyện
chuyện của trưởng khoa Mạnh thì sẽ ảnh hưởng tới anh Huy. Lúc đó họ sẽ lật lại chuyện của bác sĩ Nam. Muốn bác sĩ Nam an toàn ở vị trí bác sĩ nội trú thì anh phải cân nhắc. Em rất chân thành với anh, rất thành thật với anh, cho nên em mới nói chuyện này. Anh suy nghĩ kỹ lại đi. Cháu bị viêm ruột hoại tử, bệnh thường xảy ra với trẻ sơ sinh. Hơn nữa, thể trạng của cháu quá nhỏ và tình trạng phổi kém. Với hiện trạng như thế này, chúng tôi không thể tiến hành phẫu thuật. Bác sĩ, không lại ngồi yên nhìn cháu chết hả bác sĩ? Có làm sao xin bác sĩ phẫu thuật cho cháu với. Dù đó chỉ là chút ít hy vọng thôi cũng được. Tôi xin lỗi. Cho dù có phẫu thuật đi nữa thì khả năng sống sót của cháu cũng rất thấp. Bác sĩ, xin bác sĩ thương lấy cháu với. Vợ chồng tôi khó khăn nhiều năm mới có được con. Ngay cả tên của con cũng chưa kịp đặt nữa. Chúng tôi đã cố gắng hết sức. Cho dù người nhà có chuyển viện cho cháu thì họ cũng đưa ra kết luận với tôi thôi. Mong gia đình chuẩn bị tâm lý. Chỉ khiển trách nội bộ trưởng khoa Mạnh là điều không thể nào chấp nhận được. Chuyện này liên quan tới tính mạng của bệnh nhân mà thầy. Chắc là do bác sĩ Nam, cho nên thầy mới xử lý như vậy. Bình tĩnh đi Hoàng, đừng căng thẳng như vậy. Nhưng mà con không đồng ý thầy phá vỡ quy tắc gì của ta. Lần này con sẽ tự xử lý Nam theo cách của con. Con xin phép. Có chuyện gì hả? Không phải tôi đã cảnh báo cậu mà sao? Đây là bệnh viện chứ không phải là cái chợ mà tranh giành bệnh nhân của nhau. Anh bỏ tay ra. Có chuyện gì thì nói. Cậu đừng có giả bộ nữa. Tôi đã nói trước, nhưng mà cậu vẫn ngang nhiên can thiệp vào bệnh nhân của tôi là sao? Cô Trà My, chuyện này là sao? Tôi không biết. Sau ngày hôm đó tôi không có đến khoa gan mật tụy nữa. Cô im đi. Tôi nghĩ đây là hiểu lầm. Không hề có sự hiểu lầm. Mà tôi chắc chắn chính cậu là người chỉ đạo chuyện này. Bác sĩ Giang, tôi không hề biết bất cứ chuyện gì là ai làm. Một bác sĩ Nam của khoa ngoại nhi, chính ba má của bệnh nhân đã khẳng định với tôi về việc này. Và cũng chính vì việc này mà họ nói tôi bỏ mặc bệnh nhân không cứu chữa. Sao? Cậu thấy có sự hiểu lầm nào không? Là em. Nha. Không, con không ăn. Ăn một miếng thôi mà. Không. Con đã kêu là không rồi mà. Robot của con hư rồi. Chú đền đi. Bác đền đi mà. Chú làm hư robot của con rồi. Ngưng lại đó. Đi đâu hả? Cậu đi đâu vậy? Cậu có được bình tĩnh không? Sao cậu cứ qua thăm bệnh nhân đó hoài vậy? Đừng có làm mệt mỏi nhau nữa. Bỏ ngay cái suy nghĩ điên khùng đó đi.